bát gỗ đàn hương. Tại kinh thành Rajagaha, có người triệu phú đi tắm sông, nhặt được một khúc gỗ đàn hương chỉ còn lõi rất quý. Ông thuê thợ khắc tiện, đẽo thành một chiếc bình bát. Sau khi chuốt mài đánh bóng, vân gỗ hiện ra màu hồng đào rất đẹp. Ông thích thú ngắm nhìn mãi. Bạn ông lấy làm lạ, hỏi: Ngài triệu phú có ý định làm vị sa môn khất sĩ chăng? Không phải. Hay muốn làm một tác phẩm nghệ thuật trưng cho đẹp mắt, ngắm cho vui mắt? Cũng không phải. Trầm ngâm một chút, ông triệu phú giải thích: Theo truyền thống gia tộc, khi làm xong mọi bổn phận ở đời, tôi phải xuất gia theo gót một đoàn sa môn bà la môn nào đó. Nay tôi cũng đã trọng tuổi rồi, chưa nói đến chuyện xuất gia, nhưng tôi cũng muốn tìm một giáo phái nào đó để nương tựa. Nhưng hiện nay, từ các nước liên bang Cộng hòa bên bờ bắc sông Ganga sang bờ nam tại kinh thành này, ông giáo chủ nào cũng tự xưng là Phật, là Đại Thánh, là Đại A-la-hán cả. Vậy mình biết tin ai bây giờ? Người bạn gật đầu: Quả vậy. Nhưng tôi nghe nói Sa môn Gotama là Phật thiệt đấy. Ông coi, Đức vua Bimbisara đâu phải là con người cả tin, không có trí. Thế mà đã quy y làm môn hạ của Sa môn Gotama. Rồi triều đình, cả Veluvana và cả quy mô Đại Tịnh Xá nữa. Vị triệu phú mỉm cười: Cả các lão thần, các danh gia vọng tộc, cả chàng thánh y Chivaka, và cả luôn vườn xoài của hắn ta nữa. Đúng thế. Nhưng tôi chưa tin. Ông triệu phú lắc đầu: Vậy nên tôi cho đẽo chiếc bát quý trọng này, rồi móc trên đầu chót những cây tre dựng cao 10 tầm cây thốt nốt, rồi cho gia nhân đánh trống bố cáo khắp mọi nơi rằng vị nào có thể bay lên để lấy chiếc bát trầm đỏ, thì chúng tôi mới tin vị ấy là bậc A-la-hán. Tất cả gia đình, quyến thuộc, bạn hữu chúng tôi sẽ làm môn hạ vị ấy, giáo phái ấy. Chuyện không mấy chốc lan xa khắp nơi. Mọi người tò mò tìm đến xem chuyện hư thực. Quả là chiếc bát đỏ rực treo cao tích trên mây xanh. Người kéo đến càng ngày càng đông, và du sĩ, đạo sĩ, sa môn, bà la môn cũng kéo đến rất đông. Người ta bàn tán về chiếc bát quý. Người ta bàn tán không biết ai là người có thần thông trên đời này, rồi chiếc bát kia sẽ lọt vào tay giáo phái nào. Giáo chủ của 6 phái hữu danh được kể tên là Makali Gosala, Pakutha, Kachayana, Nigantha, Nathabutta, Ajita, Kesambala, Chanchaja, Velathaputta, hiện rải rác đầy khắp các quốc độ bắc nam sông Ganga. Họ có đồ chúng rất đông. Chuyện bắt trầm đã đến tai họ. Gia đình triệu phú đã rất khó chịu khi phải tiếp đoàn này rồi đoàn khác. Ai đến cũng chỉ để thuyết phục ông rằng là nên dâng cúng bình bát ấy cho giáo chủ chúng tôi. Giáo chủ chúng tôi là bậc A-la-hán, xứng đáng thọ nhận bình bát quý giá ấy. Rằng là chẳng lẽ một vị A-la-hán lại đến đây để trổ thần thông vì một vật ngoại thân? Rằng là A-la-hán là bậc thượng nhân, hành động bay lên lấy bát xem ra chẳng đẹp mắt chút nào. Nói gì thì nói, ông triệu phú không dễ gì bị thuyết phục. Lời nói của tôi là một chiếc đinh to đóng trên đầu ngọn tre rồi. Quý ngài cứ bay lên đấy mà nhổ. Đã 5-6 ngày qua đi, thế là không có một vị A-la-hán nào trên đời này sao? Nghe nói có một giáo chủ tìm đến. Sau khi thuyết phục không được, ngài định sử dụng thần thông. Vừa nhổm bay lên thì người đệ tử bên cạnh đã nhanh tay kéo y lại, nói rằng cái bát này thật không xứng để thầy làm như vậy. Thôi ông triệu phú đã không chịu dâng, còn có vẻ cảnh cáo, thì sau này đừng có hối tiếc đấy. Đến ngày thứ 7, trưởng lão Maha Moggallana và đại đức Pindolapara
Vajra vân du hành hóa ở xa về. Sau khi đi khất thực vừa đủ dùng, hai vị ven theo một sườn núi vào thành. Trên đường nghe người ta bàn tán bên tai về chuyện cái bát đàn hương trên đầu 10 ngọn tre của ông triệu phú, lại có vẻ chê cười. Một số sa môn bà la môn không có tài lại đến thuyết phục dân bác. Họ cũng hoài nghi như ông triệu phú là trên thế gian này không có một vị A-la-hán nào đâu. Bước lên một mỏm núi cao để nhìn bao quát thành phố, trưởng lão Maha Moggallana nói với vị tỳ khưu trẻ đang đứng bên cạnh: ông nghe đấy, người ta đã hoài nghi như thế, đâu có sai phải không? Đại đức Vindolapara Vajra đưa tay chỉ trang viện ông triệu phú ở tích dưới xa, và cái bát chỉ là một cái chấm nhỏ như đầu mũi kim treo cao trên đầu ngọn tre, cùng với một đám đông người đang ngồi đứng lố nhố trông như đàn kiến, rồi nói: họ đấy, đối với họ, với chúng sanh ngu muội, ai sử dụng thần thông lấy được cái bát treo cao ấy thì mới là bậc A-la-hán thứ thiệt, tội nghiệp không? Trưởng lão Maha Moggallana mỉm cười, dường như ông muốn cho họ một bài học phải không? Trước mặt trưởng lão, đệ tử, nét mặt vị đại đức đỏ lửng lên. Đệ tử đâu dám thế. Ông còn nghĩ rằng hãy hiển lòng thần oai cho dân chúng Vương Xá Thành. Cả ngoại đạo, cả ông triệu phú kia biết khả năng đệ tử của Đức Tôn Sư, vả chăng nó còn lợi lạc tạo duyên lành cho cả hàng trăm người quy theo Phật đạo nữa, có phải thế không? Thấy vẻ lúng túng của vị tỳ khưu trẻ, trưởng lão Maha Moggallana nói: thôi được rồi, ta cho phép ông đấy. Giả dụ như Đức Tôn Sư có la rầy thì để ta gánh chịu cho. Đại đức Vindolapara Vajra tuy đắc ngũ thông nhưng chưa có thánh quả, tâm vẫn còn lăng xăng ham vui. Được lời của vị đệ nhị đại đệ tử như mở tấm lòng, ông cúi đầu xá chào trưởng lão, rồi nhanh như cánh chim én nhảy lên một tảng đá cao, nhiếp tâm vào định tứ thiền, xuống cận hành, khởi tưởng, trú tưởng, làm kiên cố tưởng. Lát sau, như cánh chim đại bàng, ông bay lên. Tảng đá to cao hơn cả cái nhà bị hút dính dưới chân. Rồi cứ thế, cánh đại bàng bay 3 vòng quanh thành Vương Xá. Bên dưới thành phố, dân chúng xôn xao, ngước lên trời chỉ trỏ. Lát sau, một số nơi đã tỏ ra hoảng loạn. Họ sợ tảng đá rớt xuống sập nhà cửa và chết người, nên chạy tới chạy lui có vẻ bất an. Biết vậy, khi đến gần nhà ông triệu phú, đại đức Vindolapara Vajra khẽ nghiêng người lắc chân một cái, là tảng đá lớn kia được trả về vị trí cũ trên núi. Thuận tay rướm người, đại đức lấy chiếc bát trên đọt tre cao 10 tầm thốt nốt, rồi như cánh chim ưng vàng bay đến cửa nhà ông triệu phú. Ở đây mọi người đang trố mắt sững sờ. Thoáng sau, cả gia đình ông triệu phú mừng vui hớn hở ra đón chào vị A-la-hán trẻ tuổi. Tôi là đệ tử Đức Thế Tôn, tôi không phải là bậc A-la-hán cao quý. Xin ông triệu phú, cả nhà và mọi người hiểu cho như vậy. Đại đức Vindolapara Vajra 2-3 lần phân bua thanh minh, nhưng ông triệu phú không cần biết điều đó. Thỉnh mời vào nhà, xếp đặt chỗ ngồi cao quý nhất. Cả nhà quỳ xuống đảnh lễ. Gia nhân, kẻ làm công và mọi người tìm đến xung quanh, vòng trong vòng ngoài, bàn tán ồn ào như buổi chợ đông. Có một vị A-la-hán thật sự trên thế gian này rồi, xin Ngài cho chúng đệ tử được cúng dường. Ông triệu phú xin thịnh lại cái bát đàn hương, đặt vào đấy vật thực thượng vị loại cứng loại mềm. Thọ nhận xong, vị tỳ khưu trẻ tuổi nghiêm trang nói: hãy đến Trúc Lâm Tịnh Xá, quỳ bên chân Đức Đạo Sư. Ngài dạy thế nào thì cứ y như vậy mà thọ trì. Tôi chỉ là người mới tu học sơ cơ, xin quý vị biết cho như vậy. Nói thế xong, sợ mọi người phiền nhiễu, đại đức Vindolapara Vajra chợt biến mất tại chỗ.
và có mặt ngay tại khu rừng trúc với thời gian như viên lực sĩ co duỗi cánh tay. Biến cố vừa rồi làm xáo động cả thành phố. 1 đồn 10, 10 đồn trăm, không mấy chốc cả gốc cây cục đá, bụi cỏ bên mọi hang cùng ngõ hẻm đều đã biết chuyện ấy. Thế rồi từng đoàn người kéo về Veluvana như chảy hội. Đức Thế Tôn lúc ấy sau mùa an cư, vừa từ Mangkulapata về Trúc Lâm, đang tiếp chuyện với thần y Chivaka Kumarabhacha. Chuyện là sau một thời gian khá dài vắng mặt, Đức Phật thấy có một vài sự thay đổi khác trong sinh hoạt ở đây. Chuyện tốt có, chuyện xấu có. Việc đầu tiên là tôn giả Uruvela Kassapa và đồ chúng tìm đến đảnh lễ, nói với Đức vua Bimbisara, Siniya Bimbisara đã hứa khả dâng cúng một khu rừng cách đây không bao xa để thành lập ni viện. Tôn giả Mahakassapa cũng hoan hỷ cho biết là một số nam nữ đạo sĩ cổ hạnh cực đoan của Nigantha Nataputta đã được tôn giả cảm hóa, trong đó có Parakapilani, người vợ cũ hiện đang chờ đợi sự giáo giới của Đức Tôn Sư. Gần một tuần lễ, Đức Phật và các vị trưởng lão thay nhau đến khu rừng mới, nơi ni viện vừa mới thành lập. Đức Phật đã làm lễ xuất gia cho ni giới, sau đó bàn giao công việc cho ni trưởng Gotami và một số giáo thọ tỳ khưu ni học thức biết việc, quen việc từ Vesali sang. Cơ sở lều xá đã được tôn giả Uruvela Kassapa, tôn giả Mahakassapa và chúng đệ tử chuẩn bị từ trước, nên số lượng công việc kể ra cũng không nhiều lắm. Tôn giả Sariputta dường như phải thường trực để giáo giới ni chúng tập sự. Tôn giả Mahamokkallana thì được Đức Phật giao phó những công việc riêng, lúc ở gần, lúc ở xa, nhưng đa phần là cho phép Ngài sử dụng thần thông để cảm hóa hoặc hàng phục những người hữu duyên nhưng rắn mắt cứng cỏi. Có một chuyện tình cảm tế nhị mà Đức Phật cũng không quên dặn tôn giả Ananda là tạo sự gặp mặt giữa ni trưởng Gotami, tỳ khưu ni Yasodhara, Sajirahula, Đại Đức Nanda, các tôn giả, ông hoàng quý tộc và một số gia đình Sakya thân thiết. Gặp nhau họ vui mừng lắm, nhưng xem ra cũng thanh thản nhẹ nhàng. Tại giảng đường Trúc Lâm, vài ba lần giáo giới thường lệ đến hội chúng tỳ khưu, sau đó là buổi gặp mặt tất cả chư vị trưởng lão. Đức Phật nói, trong số tỳ khưu mới nhập chúng, Như Lai nhận thấy có một số vị ngũ quan khuyết tật, trong không có tăng tướng, có thể làm mất đức tin cho các hàng cư sĩ tại gia là tại làm sao. Tôn giả Mahakassapa bậc niên trưởng đại diện cho các trưởng lão thưa trình, trong hội chúng của các ngài Kassapa thờ thần lửa thuở trước, thường đi hành hóa ở xa, lâu lâu hóa độ đâu đó một vài người. Nghe nói trước đây họ là đạo sĩ tóc búi, có ở tại Uruvela. Do nể tình đồng đạo cũ, các ngài đã thu nhận. Đệ tử thấy họ ăn nói đi đứng còn lung tung, nhưng xét ra Đức Tôn Sư chưa có quy định gì về điều ấy. Đức Phật gật đầu. Phải rồi, Như Lai không thể trách các vị được. Đấy là việc thứ nhất cần nên chấn chỉnh. Đức Phật nhìn quanh một lát. Còn việc thứ hai, trước đây lúc Như Lai giảng pháp, dẫu cả ngàn người nhưng cũng im lặng như tờ. Nhưng mấy hôm vừa rồi, Như Lai nhận thấy trong hội chúng nhiều kẻ đứng lên, ngồi xuống, đi ra, đi vào, nhúc nhích, nhấp nhõm khá tùy tiện. Lại có rất nhiều cử động thô tháo ở nơi tay, nơi chân, nơi thân mình. Đâu đó lại có tiếng ho, tiếng khạc nhổ, tiếng hắt xì hơi, tiếng gãi ngứa, tiếng cào tay rột rạc, là tại làm sao vậy nhỉ? Tôn giả Vapa trình bày, bạch Đức Thế Tôn, những điều Đức Thế Tôn thấy hoàn toàn đúng. Tất cả số tỳ khưu ấy đều đa phần là bệnh nhân,
họ mắc đủ thứ bệnh. Kể từ khi thánh y Chivaka Kumarabhacha nổi danh thơm về tài chữa bệnh, đã lan xa nhiều quốc độ. Người ta lũ lượt tìm đến trang viện thánh y để xin chữa hàng chục thứ bệnh khác nhau. Họ ngồi nằm la liệt đầy sân đầy vườn. Thánh y Chivaka Kumarabhacha từ chối, nói rằng ông ta đã đầu tắt mặt tối lo cho hoàng gia, Đức Phật và tăng chúng, đã không có được chút ít nghỉ ngơi, lấy đâu ra thì giờ để chữa bệnh cho mọi người. Tuy nhiên họ không chịu đi. Sao phải nhờ một số quân đội hoàng gia mới giải tán được? Đức Phật yên lặng lắng nghe. Ngài tuy biết mọi chuyện, nhưng muốn để chư trưởng lão trình bày, sau đó chính họ phải có biện pháp giải quyết. Tôn giả Asachi thưa tiếp: số 5 bệnh nhân ở đấy, họ khôn ngoan, tìm đến các trưởng lão xin xuất gia, cốt ý để chữa bệnh. Một số sau khi lành bệnh liền hoàn tục, một số chưa lành bệnh hiện còn ở đây. Đa phần không có tâm tu, tục khí còn quá nặng nề. Chư trưởng lão và các vị giáo thọ hiện đang rất quan tâm về điều ấy. Đức Phật lại gật đầu: phải rồi, nhưng các vị cứ nói tiếp đi. Tôn giả Kimpila thưa tiếp: mới đây Chivaka Kumarabhacha phát hiện có nhiều chứng bệnh rất nguy hiểm, muốn gặp Đức Thế Tôn để trình bày cho cặn kẽ, để sớm có biện pháp hữu hiệu ngăn ngừa. Đức Phật nói: cả việc ấy Như Lai cũng chưa chế định. Rồi Như Lai sẽ nói chuyện với Chivaka. Nhưng hiện tại trước mắt, một vị tỳ khưu trong giáo hội thanh tịnh mà lé mắt, chột mắt, đi khập khiễng, cụt một tay, cụt một chân, cổ ngoẹo một bên, người lùng tịch, sức tai sức mũi, bướu cổ câm điếc, nghĩa là ngũ quan bất toàn, kỳ hình dị dạng, thì chư vị trông có được không? Thưa không được. Còn nữa, rồi cái tịnh xá Trúc Lâm này đến một lúc nào đó sẽ biến thành bệnh viện, với các vị tỳ khưu mang bệnh cùi, bệnh lao, bệnh động kinh, thì trông có được chăng? Thưa không được. Đức Phật nhìn các vị trưởng lão rồi tiếp: giáo pháp Như Lai được xây dựng trên nhân quả, có nhân có duyên mới có quả. Khi nào có một việc phát sanh mà ai cũng thấy đó là xấu, thì ngăn chặn điều xấu ấy, dập tắt nhân ấy, đã trở thành giới điều, trở thành luật tắc. Việc vị tỳ khưu toàn hảo ngũ quan tăng tướng là điều kiện để cho thọ đại giới, vậy là đã trở thành luật. Xuất gia tỳ khưu, việc vị tỳ khưu phải hoàn toàn khỏe mạnh, vô bệnh là điều kiện cho thọ đại giới, vậy đã trở thành luật xuất gia tỳ khưu. Các vị thấy có đúng không? Thưa phải vậy. Thế thì bây giờ chư vị trưởng lão sẽ họp bàn với nhau, soạn thảo với nhau về tất thảy mọi điều kiện toàn hảo, viên mãn về luật xuất gia tỳ khưu. Hai nội dung lược dẫn mới chỉ là gợi ý sơ khởi. Như Lai biết các vị sẽ đưa ra được một liệt kê toàn bích hơn nhiều. Tôn giả Sariputta tán thán: đúng là sự thấy biết của bậc toàn tri diệu giác. Chúng đệ tử nắm bắt rất rõ các điều kiện xuất gia, còn có khả năng ngăn chặn kẻ mang công mắc nợ, kẻ trốn lính, bọn trộm cướp trốn luật pháp, bọn á nam á nữ, bọn bị hình phạt đóng dấu trên trán, bọn bị cáo thị tầm nã, nghĩa là còn nhiều lắm, bạch Đức Tôn Sư. Đúng vậy, Như Lai biết. Bây giờ các vị hãy làm việc đi. Có Sariputta và Mahakassapa chủ trì. Như Lai sẽ làm việc với Chivaka Kumarabhacha, ông ta đã đến rồi đấy. Và quả đúng như thế, lúc ấy Chivaka với cổ xe hai ngựa đang đi vào Trúc Lâm tịnh xá. Đức Phật chăm chú lắng nghe thánh y Chivaka Kumarabhacha trình bày tình trạng nguy hiểm do một số bệnh nhân lợi dụng tìm cách giả mạo trộm tướng xuất gia. Trong số ấy có một số bệnh được gọi là nan y bất trị, có một số bệnh lại lây lan truyền nhiễm rất nhanh.
Nếu chư tỳ khưu không kiến thức về sinh phổ thông thì nguy hại cho cả giáo hội. Xin Đức Thế Tôn cho mở lớp học này. Đáng lưu ý nhất là có một số bệnh phải gọi là bệnh nghiệp mà ông ta đang nghiên cứu liên hệ đến việc bệnh nhân cần phải thay tâm đổi tánh, phải biết tu tập, phải biết bố thí trì giới mới có công năng giải tan ác nghiệp trước đây. Jivaka Kumarabhaja nói rằng bọn chúng đa phần do trọng nghiệp thuở trước còn dư sót, tự bản thân lại đang sống trong các ác bất thiện pháp, thì Thượng Đế cũng không cứu được chúng, đệ tử lại càng không thể. Muốn thoát khỏi tình trạng hiện nay là phải trả họ trở về nhà. Chính lúc đang nói chuyện ngang đây thì dân chúng hiếu kỳ đã kéo đến làm huyên náo cả Trúc Lâm. Vị tỳ khưu thị giả trình bày lại câu chuyện chiếc bát gỗ đàn hương và Đại đức Pindola Paravaja đã sử dụng thần thông ra sao. Ngay lúc ấy, tôn giả Mahamokkallana cũng vừa dẫn vị đại đức đến đảnh lễ Đức Phật và trình diễn Ngài. Buổi chiều sau thời pháp lệ thường, Đức Phật giáo giới rộng rãi đến hội chúng, có cả chư vị trưởng lão và đầy đủ cả tăng ni hai viện. Chuyện sử dụng thần thông để lấy chiếc bát gỗ quả thật là không đúng đắn, không hợp lẽ, không tốt đẹp, không xứng pháp sa môn hạnh. Trước đây, Như Lai thường để cho các vị thượng thủ A-la-hán chấm dứt lậu hoặc, đã rộng không mọi trần cấu, tùy nghi sử dụng các khả năng thắng trí để giáo hóa một số căn cơ nào đó. Nhưng nay thì chuyện gì xảy ra? Tỳ khưu Pindola Paravaja dầu có pháp thượng nhân nhưng chưa bước được vào dòng thánh đạo, nội tâm còn nhiều cấu uế, lại muốn chứng tỏ oai lực của mình trước muôn dân thành vương xá. Hành động ấy chứng tỏ gì? Chứng tỏ tâm trí còn dục tham, khoa trương, muốn thể hiện bản ngã, là những kiết sử cấu uế không có trong tâm bậc thánh. Vì chưa cấm đoán, chưa chế định nên tỳ khưu Pindola Paravaja chưa phạm lỗi. Nhưng nay thì khác. Từ rày về sau, ngoại trừ một vài vị do Như Lai chỉ định, còn tăng ni hai viện ai để lộ pháp thượng nhân trước hai hàng cư sĩ tại gia trước mọi người thì phạm tội Dukkata, tức là xấu ác sái quấy, phải sám hối trước tăng. Nhìn chiếc bát gỗ láng lẫy, ống chuốt nổi vân đỏ và tỏ mùi thơm, Đức Phật tiếp lời: chẳng lẽ nào một sa môn khất sĩ xin ăn trước cửa mọi nhà, sống đời tri túc tri chỉ bằng hàng vô sản, lại sử dụng chiếc bát trân quý thế kia, có xứng đáng với phẩm hạnh xuất trần ly cấu chăng? Có nghe dễ chịu trước tiếng lời của dư luận xã hội chăng? Tôn giả Mahakassapa bạch: thưa Đức Tôn Sư, chính người sử dụng nó đã cảm thấy khó chịu, còn dư luận xã hội thì khỏi nói, họ cười chê, biếm nhẹ, coi khinh không ra gì. Nhân tiện đây, xin Đức Thế Tôn cấm chỉ luôn các loại bát vàng, bát bạc, bát các loại ngọc, bát pha lê, bát đồng đỏ, bát thủy tinh, bát thiết, bát chì, bát đồng thau, mà lác đác đâu đó ở nơi này và nơi kia có một số vị tỳ khưu đã sử dụng. Đức Phật gật đầu: phải rồi, những loại bát mà vị đệ nhất đầu đà liệt kê cũng được phải cấm chỉ như thế. Các hàng trưởng lão phải thông báo rộng rãi điều ấy đi các nơi. Ngưng một lát, nhìn chiếc bát trầm, nhìn qua hướng Jivaka Kumarabhaja, Đức Phật tiếp: còn cái bát trầm đỏ này ông thần y, nó có phải là thuốc không? Đúng vậy, bạch Đức Tôn Sư, nó là dược liệu, ví như ta có thể tinh chế để làm thuốc rõ mắt cho sáng, nhưng đồng thời cũng là loại hương liệu quý hiếm, nhằm để pha trộn vào các loại thuốc cao như cao chữa bỏng, cao đắp đau lưng, cao làm tươi mịn da, cao hút độc mục nhọt, cao đắp chỗ xương gãy, cao nhuận tràng, cao ấm phổi, vì nhiều lắm. Vậy thì Như Lai trao cái bát quý cho ông để sử dụng vào việc lợi ích. Đệ tử sẽ nghiền thành bột để tinh chế thuốc rõ mắt.
và các loại cao cần thiết để phục vụ Đức Thế Tôn và Tăng Ni Hai Viện. Sau đó Đức Phật chế định rằng chư tỳ khưu ni chỉ nên sử dụng bát sắt, bát gỗ mít và bát đất mà thôi. Ai sử dụng loại bát khác ngoài chế định như đã nêu trên là phạm tội Dukkata.